hộp 7 nhớt Simsi Takawa dành cho tất cả các dòng xe mà làm độ máy lớn, để tránh trường hợp là mình đi nóng máy tua cao nó bị phúng nhớt ra ngoài, thì này nó sẽ hạn chế được cái việc đó nha anh em. Mới về hàng thêm nha, hộp nhớt Simsi Takawa, thương hiệu Takawa, gắn được mọi loại xe ở mọi vị trí, anh em muốn lắp đặt ở vị trí nào cũng được. Đây là hai ống vô, ống hơi ra đó, anh em gắn thì muốn gắn ở vị trí nào gắn nha. Và một cái hộp nhớt Simsi hiệu Takagawa này mình bán cho anh em với giá là 600 một cái nha anh em. Anh em gắn xe nào cũng được nha, từ xe tay ga, xe số 67 này kia đó, tùy vào vị trí anh em thấy chỗ nào đẹp thì anh em cứ thử chế gắn ha. Đây có bát và có làm sẵn ren luôn đó. Hàng gia công chất lượng nha, ở trong đây là nó sẽ có gọi là những cái ma trận để bẫy nhớt lại, là không cho nhớt ra, chỉ thoát hơi mà không cho thoát nhớt nha.